Ừm. Xin chào các bạn. Hôm bữa có rất là nhiều người xem video của chúng mình và mời lý do gia đình nhỏ của mình đã bỏ phố về rừng vài năm trước. Có rất là nhiều bình luận tích cực mà cũng tiêu cực. Có nhiều người có thắc mắc. Cho nên trong video này chúng mình sẽ giải thích 5 hiểu lầm về việc bỏ phố về rừng. Rồi, đầu tiên, vấn đề đầu tiên là tiền đâu. Có nhiều người hỏi là ủa, tại sao có thể sống ở quê, ở đó không có việc để làm. Nhưng điều đó hoàn toàn sai. Tất nhiên ở thành phố thì có nhiều cơ hội hơn. Nhưng nếu bạn sáng tạo thì bạn có thể thêm cơ hội cho riêng mình, hay bạn có thể tạo ra cơ hội cho riêng mình. Với lại hiện đại cũng có rất là nhiều công việc online nữa. Bạn có thể dạy tiếng Việt, hay nếu bạn biết tiếng Anh, bạn có thể dạy tiếng Anh. Bạn có thể học những kỹ năng online như edit video nha. Và bạn có thể làm YouTube. Bạn cũng có thể sống đơn giản hơn và không cần phải tiêu quá nhiều tiền nếu bạn biết cách làm vườn. Cái quan trọng nhất là mọi người thường ấy, khi mà mọi người ở thành phố thì họ gần như là mất hết các kỹ năng về làm vườn rồi làm nhà. Nhưng mà nếu mà bạn ở quê thì bạn chỉ cần một cái túp lều, một cái lều rất là đơn giản. Nếu mà bạn không biết cách làm nhà thì bạn chỉ cần một cái lều rất là đơn giản. Và cái kỹ năng quan trọng nhất là bạn nên biết làm vườn. Nếu mà bạn biết làm vườn thì ở quê, nhất là trong rừng đất ở trong rừng tất nhiên là rất là màu mỡ và tươi tốt. Nếu mà bạn biết cách trồng trọt rồi trồng các loại rau củ quả thì bạn có thể sống rất là tự do và thoải mái. Nhất là mẹ thiên nhiên luôn luôn ban tặng cho bạn nếu mà bạn biết cách làm vườn, cung cấp tất cả mọi với thứ. lại khi mình sống ở quê mình không phải mua nhiều thứ, tại vì mình có thể học cách tự làm. Với lại người ta ở quê thì thường thân thiện hơn, chia sẻ với nhau nhiều hơn. Thì bạn xem nào nhé. Còn một điều thú vị nữa là nếu mà bạn biết cách làm vườn và bạn trồng được rất là nhiều loại rau củ quả đặc biệt chẳng hạn, thì bạn có thể mang đồ của mình đi đến chợ và trao đổi được rất là nhiều thứ khác nhau nữa. Và bạn có thể sống rất là thoải mái với những đồ đó. Đúng rồi. Mình đang ở công viên, con đang chơi. Kia có sân chơi cho con, đang chơi bóng đá. Sự hiểu lầm thứ hai mà bọn mình muốn nói đến chính là việc học tập. Mọi người cứ nghĩ là tất cả trẻ con đều phải đến trường để học thì mới có kiến thức, cần phải thầy cô dạy. Nhưng mà thực tế thì đối với bọn mình thì khi mà bố mẹ mà có kiến thức tốt thì sẽ là truyền đạt cho con một cách tốt nhất. Mình không cần phải đến trường. Khi mà đến trường thì gần như trẻ con phải học những thứ mà chúng không thích. Không cần thiết. Nhưng mà khi mà trẻ con được học ở nhà, nhất là ở trong rừng rồi ở những nơi có thiên nhiên như này thì trẻ con được học rất là nhiều thứ, từ cây cỏ, hoa lá, rồi động vật, côn trùng. Chúng có thể nhìn tận mắt tất cả mọi thứ mà không cần phải qua những cái thẻ hình để làm gì. Và đặc biệt là trẻ con rất là tò mò với cả thiên nhiên, chúng rất là thích thiên nhiên và muốn khám phá thiên nhiên rất là nhiều. Mình không cần phải theo một cái, thường là ở trường thì mình sẽ phải theo một cái hệ thống đào tạo, và chính những điều đó sẽ làm cho trẻ con cảm thấy rất là áp lực khi mà học hành. Và khi mà chúng được vui chơi tự do sáng tạo thì chúng sẽ được học nhiều hơn rất là nhiều so với việc là đến trường để học. Và khi con bị ép học thì con sẽ không thích học nữa. Khi con tự do để học những gì con thích, con sẽ học nữa, học mãi. Và chúng sẽ sáng tạo hơn rất là nhiều và được làm những cái gì mình thích. Thì khi mà chúng được học và được làm những gì mình thích thì trẻ con sẽ học rất là nhanh và chúng sẽ giỏi những thứ mà nó cần thiết cho cuộc sống. Ủa, nhưng mà anh, khi con học ở nhà như thế, với bố mẹ thôi thì con không được giao lưu với người khác, con sẽ hơi lạ đúng không? Và kém giao tiếp.
có phải không? Thì các bạn biết là ở những cái cộng đồng ở trong rừng như này thì thường thì họ sẽ có một cái nhà chung, và thường một là có nhà chung hoặc là có những cái công viên. Thì khi mà có nhà chung và có những công viên đấy thì trẻ con có thể đến và giao lưu ở cái cộng đồng nhà chung và ở những công viên. Và thường là các bà mẹ ở những cái vùng rừng núi như này họ sẽ có một sự liên kết với nhau rất là tốt. Mỗi người đến ở cái khu vực Bingababa này, khu vực rừng núi này thì họ đều có sự kết nối với nhau rất là chặt chẽ, và thường thì họ sẽ có những cái buổi gặp mặt, gặp gỡ để chia sẻ cách nuôi dạy con cái ở nhà như thế Đúng nào. rồi, và ai cũng sẽ biết con mình ở một môi trường nhỏ như thế này thì con sẽ có nhiều cơ hội hơn để giao lưu. Na thấy ở đây rất là khác so với Mỹ. Khi Na thăm Mỹ với con thì cũng có lần giao tiếp với người khác và ông bà ngoại nữa. Nhưng mà khi quay lại đây, ai cũng biết tên của con luôn. Và khi ra công viên chơi, con có rất là nhiều người bạn. Lớn tuổi hơn nữa thì con có thể học hỏi nhiều hơn chúng. Mỗi ngày con chơi với những con lớn tuổi hơn. Hiểu lầm thứ ba là y tế. Có nhiều người nói là nếu có vấn đề nào đó đối với sức khỏe ở quê thì bệnh viện ở đó không chất lượng như ở thành phố. Điều đó đúng. Chắc chắn là những bác sĩ tốt nhất sẽ sống ở thành phố để có lương cao hơn. Nhưng chúng mình nghĩ là bác sĩ tốt nhất là chính mình. Không có ai hiểu cơ thể của mình hơn chính mình. Với lại, khi mình bỏ phố về quê thì ở đây gần thiên nhiên, có không khí trong lành, có nước sạch sẽ, có rau củ quả hữu cơ, và quan trọng nhất là có ít stress, ít áp lực trong cuộc sống. Các bạn đến bệnh viện ở thành phố xem con người bị bệnh gì, bệnh tiêu đường, bệnh tim, bệnh ung thư. Vì sao? Vì quá stress, tại vì ăn quá nhiều, uống quá nhiều, làm việc quá nhiều, không có niềm vui trong cuộc sống, không thể bình an. Và người bị bệnh tại vì lối sống, không phải vì gen. Cho nên đó mình thấy cuộc sống ở quê sẽ khỏe hơn. Và có nhiều người thì sẽ đến bệnh viện để sinh con, nhưng mà cũng sinh con tự nhiên ở nhà thì thấy rất là tự tin về việc chăm sóc sức khỏe của mình và cơ thể của mình. Và khi mình ở quê mình có thể học hỏi cách chăm sóc cơ thể của mình tốt hơn. Cũng có những sách tên là Where There's No Doctor, tức là những nơi không có bác sĩ, bạn sẽ làm cái gì thì bạn sẽ học nhiều hơn về việc chăm sóc cơ thể của mình. Và đặc biệt nữa là ở những cái vùng quê như này và trong vùng rừng núi thì có rất là nhiều loại thảo mộc khác nhau. Nếu mà bạn ở đây, bạn sẽ phải biết cách tìm kiếm những cái loại thảo mộc mà có thể chữa được bệnh cho mình một cách rất là tự nhiên. Và khi mà mình ăn uống một cách lành mạnh, hít thở một cách không khí trong lành, rồi biết cách chữa những cái bệnh bằng thảo mộc thì bạn chắc chắn là không cần phải đến bác sĩ làm Bạn gì. sẽ không bị bệnh. Vì thực ra thì cái việc hồi trước thì khi mà mình ăn uống thì mình luôn luôn là theo cái cảm xúc của mình cảm thấy là món này ngon theo cảm xúc. Nhưng mà thực tế là nếu mà các bạn biết lắng nghe cơ thể của mình, cái lắng nghe cơ thể của mình rất là quan trọng, và bạn sẽ biết được cách là làm thế nào để cho cơ thể, khi mà ăn uống cơ thể của mình một cách khỏe mạnh và lành mạnh nhất. Thì khi mà bạn biết cách lắng nghe cơ thể của mình rồi thì bạn như là một bác sĩ của chính bản thân mình vậy. Bạn có thể chữa được tất cả mọi bệnh. Đúng rồi. Na đã học rất là nhiều thứ từ người dân ở đây, từ các thảo mộc. Nếu Na cứ sống ở bên Mỹ, Na sẽ không bao giờ biết thảo mộc này có lợi ích gì. Nhưng mà khi sống ở đây có thảo mộc sum xuê thì sẽ học hỏi nhiều hơn. Hiểu lầm thứ tư. Hiểu lầm thứ tư chính là vấn đề về điện nước. Điện nước đầy đủ. Đúng rồi. Điện nước phải lúc nào cũng đầy đủ. Các bạn biết là thứ nhất là vấn đề về nước. Nước ở đây thì vô cùng sạch sẽ. Nguồn nước của chúng mình uống là chảy từ trên núi xuống. Và khi mà mưa và chảy từ trên núi xuống, nó hoàn toàn là thiên nhiên và rất là sạch sẽ. Và mọi người có thể uống trực tiếp từ nguồn nước đó.
Và Uống từ ai sông luôn. uống từ sông và uống từ suối rất là sạch và ngon, bổ, rẻ, đúng không? Ngon bộ dễ. Còn vấn đề thứ hai là vấn đề về điện. Ai cũng nghĩ là ở trong rừng thì lấy đâu ra điện. Nhưng mà thực tế thì khi mà ở trong rừng thì những cái cộng đồng ở trong rừng ấy thì họ sẽ có có ngôi nhà chung, và cái ngôi nhà chung đấy họ có những cái máy phát điện, rồi họ có thể sử dụng điện ở những cái cộng đồng chung đó. Và xung quanh những cái ngôi nhà cộng đồng chung đấy thì hoàn toàn những cái ngôi nhà dân thì hoàn toàn là không cần phải điện, không cần phải wifi, không cần phải internet. Mình cũng có điện ở nhà mà. Và mình cũng có thể có điện ở nhà, nhưng mà thường là những cái ngôi làng ở trong rừng ấy thì họ muốn có điện thì họ sẽ đến ngôi nhà chung đó, và muốn có internet thì họ đến ngôi nhà chung đó. Tại vì ở ngôi nhà chung có đầy đủ, có nơi làm việc chung, có nơi ăn chung, có bếp chung, có tất cả mọi thứ chung. Còn khi mà mình về nhà mình ngủ thì mình không cần phải có internet, mình không cần phải điện, mình chỉ Sẽ cần tốt hơn cho giấc ngủ của mình một cái nữa. nến là đủ, là có thể là chìm vào trong giấc ngủ một cách rất là ngon lành rồi. Nhưng mà nếu các bạn muốn wifi 24 tiếng mỗi ngày thì bạn cũng có thể tương tác. Nếu bạn muốn sống đỡ nhàn hơn thì bạn không cần phải wifi trong nhà, bạn có thể sống kiểu cộng đồng. Tùy có rất là nhiều khác sống ở quê. Nào, khi chúng mình quay video có người muốn chơi với con. Rồi đây cũng có nhiều người chơi bóng đá rồi giao lưu với nhau. Có các con từ khắp thế giới luôn. Có người từ châu Phi nha, Nam Mỹ, Bắc Âu, châu Á nữa. Vui lắm. Đây thứ 5 này có nhiều người hỏi là con trùng đột, cũng có lý. Chắc chắn ở thiên nhiên thì sẽ có nhiều con trùng hơn. Nó thế khi mới quay lại với mẹ thiên nhiên thì nó bị đột nhiều hơn. Nhưng mà sau vài tháng thì chúng làm quen và không muốn đột nó nhiều. Với lại có nhiều khác để tránh vấn đề đó. Có sả nha, và có cái cloves, một loại thảo mộc. Thì nếu bạn ở một nơi nào đó, bạn có thể hỏi người dân là họ làm gì để tránh vấn đề đó. Với lại khi mình bị đốt thì miễn dịch của mình sẽ cao hơn. Đó là lý do khi chúng mình đi rừng Amazon với em bé thì nó không lo lắng nhiều lắm về việc em bé bị mũi đốt. Tại vì như thế em bé sẽ thích nghi nhiều hơn về môi trường khác nhau. Với cả một vấn đề rất là quan trọng, tức là khi mà mình sống ở những cái khu rừng núi, ăn uống lành mạnh thì rồi hít thở lành mạnh thì cái hệ miễn dịch của mình sẽ được tăng lên rất là nhiều. Và các bạn sẽ gần như là khi mà côn trùng mà đốt thì cái việc hàn gắn vết thương ấy nó rất là nhanh. Mình chữa lành nhanh lắm. Hồi trước mình khi mà sống ở thành phố thì việc chữa lành một vết thương của mình phải mất cả tuần. Nhưng mà khi mà ở cái vùng rừng núi này, việc chữa lành vết thương của mình chắc là chỉ cần phải 1-2 ngày là hết. Lúc đầu khi bọn mình ở rừng Amazon thì bé bị đốt rất là nhiều và bọn mình cũng bị đốt rất là nhiều. Nhưng mà chỉ vài ngày sau là bé đã lành lặn hết tất cả các vết thương. Và bạn sẽ tìm hiểu nhiều hơn về mùa, tức là mùa đông, mùa hè, mùa thu thì khi nào sẽ có nhiều con trùng hơn thì bạn có thể bỏ phố về quê mùa mà không có nhiều con trùng rồi dần dần thích nghi. Tại vì chúng mình đã đến đây ở nước Ecuador khi mùa cho nên có nhiều con trùng hơn thì thích nghi khó hơn một chút, thì bạn có thể tham khảo nhiều hơn nhé. Rồi chúng mình, anh có muốn nói gì nữa không? Và nếu mà các bạn mà biết rất là nhiều loại thảo mộc có thể chữa được các vết thương rồi những cái côn trùng đốt của mình thì cũng rất là tốt, đến một cách để phòng tránh hiệu quả côn trùng. Tốt lắm, mẹ thiên nhiên rất là kỳ diệu. Rồi chúng mình đã chia sẻ 5 hiểu lầm về việc bỏ phố về rừng. Nếu bạn có thắc mắc gì khác, bạn có thể bình luận phía dưới nhé. Hy vọng video này có ích cho các bạn và mình sẽ gặp nhau trong video sắp tới nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Chirp chirp, chim hót nha. Kê xoay, sum xuê.